céramique qui s'est fracturé, le morceau est parti. Trên băng này mọi người thì nhìn thấy đây là một cái lơi bằng sứ. Lơi bằng sứ mà bị vỡ và Pourquoi il est parti? On a dit le collage est aussi fort que. Normalement, le collage est aussi fort que le collage de l'émail à l'ivoire. Là, c'est pas le cas. Le morceau il est parti. chúng ta không hiểu lý do vì sao mà cái mảng nó mất đi, mặc dù là sự gắn dính của cái vật liệu được sử dụng ở trên men hay trên ngà tương đương với nhau. Vous voyez que la colle qui est restée au fond. Đấy, mọi người có thể nhìn thấy là vật liệu sứ thì đi nhưng mà cái chất liệu keo thì vẫn còn bám dính chặt vào trong cái phần mô tổ chức xăng còn lại. Et la céramique s'est séparée de la colle. Nghĩa là ở đây có sự tách giữa vật liệu và giữa vật liệu gắn dính. Au fond, il y a de la colle. Ça veut dire que la céramique n'était pas bien traitée pour le collage. Điều này được giải thích là bởi là đây không phải là do keo mà là do cái vật liệu sứ chưa được giải quyết bề mặt tốt, chưa được xử lý bề mặt tốt. Le praticien ne savait pas qu'il fallait passer acide fluorhydrique silane sur la céramique. Là người xử lý bề mặt người ta vẫn chưa biết sử dụng vật liệu. Parce qu'il y a une attitude très commune en France. Pour le fond, tout d'un coup, le praticien dit « Ah, mais au fond, c'est pas pareil. Au fond, c'est pas pareil. Je peux sceller mes inlay corps avec des ciments adhésifs, mes inlays maisonnés, ça c'est un inlay, mes inlays maisonnés avec du ciment adhésif, ça tient. J'ai pas besoin de faire tout le protocole antérieur. » Mais c'est complètement idiot. C'est complètement idiot parce que peu le plus, peu le moins. Si je peux coller très fort mes inlays postérieurs, c'est mieux que de les sceller. Ça va renforcer la norme. Là, c'est un praticien qui, peut-être au devant, il fait attention de bien coller, mais au fond, il scelle. Thế là ở đây có nhiều những nha sĩ người ta không phân biệt được dán dính và gắn dính. Cho nên là cái quá trình xử lý cái bề mặt của vật liệu trước khi được đưa vào dính trên cái tổ chức răng của chúng ta, họ xử lý sai, họ xử lý không đúng, họ xử lý không đủ quy trình. Phải phân biệt giữa dán dính và gắn dính. Parce que si vous scellez au fond, vous aurez des fractures de cuspide, vous Bởi vì aurez đối với nhóm răng đằng sau phải là gắn dính chứ không phải là des dán dính, fractures chứ không phải là gắn de dính. temps en temps. Alors que si vous collez, tout va se renforcer par le collage. D'accord. Alors, un autre cas. Devant, c'est des facettes que la patiente veut refaire, qui sont pas belles. Ở đằng trước này bệnh nhân đã từng được làm những cái cassette, những cái mặt sứ veneer rồi nhưng mà nó không được đẹp, bệnh nhân còn làm lại. Et quand on regarde la céramique, c'est une céramique alumineuse. Ça, c'est une céramique alumineuse, de l'aluminium. Procéra. Chúng ta nhìn thấy cái phần bề góc ấy, cái mặt sứ đấy là mặt sứ được pha có nền chì. Si vous regardez les publicités, des fabricants, bien sûr, Procéra va vous dire oui, on peut faire des facettes très belles avec la céramique alumineuse. Et c'est faux, parce que la céramique alumineuse, en dehors du Rocatec, on ne sait pas la coller. On ne peut pas la coller avec l'acide. Rocatec, c'est un système de sablage, on le verra tout à l'heure. Thầy bảo là đôi lúc ý, nếu mà chúng ta chỉ nhìn một tờ quảng cáo của một cái hãng nào đấy chúng ta rất là thì họ luôn luôn hẹn chúng ta làm những bề mặt tốt. Ví dụ như trong trường hợp này cái bề mặt sứ này là bề mặt sứ có cái nền là alumini thì chúng ta không hiểu lắm về cái quy trình xử lý bề mặt của cái mặt sứ này, cho nên là thế cho nên L'acide fluorhydrique n'a aucune action sur la céramique cristalline qui est la la colle qui a été utilisée était un Panavia blanc opaque. Un Panavia. Système automordant sang. C'était pas très bon. Ça. ở đây thì như ta đã sử dụng một cái đã sử dụng sứ alumin, đã sử dụng sứ có nền là aluminium thì Ici. Có vật liệu gắn dính ở đây là san, tức là automatic bond san, tức là cái về xử lý tự soi mòn không phải cái vật liệu gắn dính này. Cái nhược điểm của cái sứ Procera ấy, tức là lúc nãy có nói là nó không có cái nhược điểm của nó là nó gắn dính rất là khó, nó không có gắn dính tốt. Chính vì thế nó gây ra cái gãy vỡ. Si on résume là, mauvaise céramique, pas bonne pour le collage. Système de collage défaillant au niveau de l'adhésif qui est automordant, qui n'est pas le bon adhésif. Il faut des systèmes en lançage d'acide phosphorique. Đấy là do vì sứ không tốt, cái quy trình gắn dính không tốt, cái vật liệu sử dụng cũng không tốt.
Cho nên là chúng ta dẫn đến là gãy vỡ xứ. Ici, vous avez des fêlures, des fêlures, il y a des fêlures partout. Thì mình thấy có cái sự vỡ của vật liệu từ bên trong. Vous voyez que c'est un cas défavorable, il y a des dents en chevauchement, overlappées. Đó, vậy là đây là vỡ văng bị xoay. Et en face, on a un bridge monobloc, si les dents sont solidaires, Sau đó phía trên thì lại là một cái cầu c'est khối vraiment cầu. mal. Đây nó văng một cái. Donc, d'une part, le réglage occlusal n'a pas dû être fait correctement, c'est-à-dire rodage, mastication, il y a des surcharges sur ces Nhưng mà bệnh aspects. nhân này cần phải điều trị thuốc bắn trước để có một thuốc bắn trị lưu. Et ensuite, les contacts avec le haut sont beaucoup plus durs, puisque les dents sont solidaires en haut, c'est beaucoup plus dur que le contact. Còn ở nhóm phần răng phía trên ấy, thì do vì là toàn bộ cái khối của mình được nối thành một khối cầu, cho nên là nó phần Donc, vững chắc, donc, nó luôn mỗi. le choix de la céramique est mauvais, c'est une céramique faite statique, fragile. Nếu như ở đây mà chọn sứ phơ thì khối được thông thường thì rất là dễ bị vỡ. Le collage est bon, le Răng collage sứ est hổ, bon, răng này như mà mình thấy là còn tốt. mais le réglage occlusal final, le rodage de l'occlusion est mauvais. Nhưng mà cái khống chế về khớp cắn phải sai. Imaginez donc qu'il faut toujours regarder ce qui fonctionne avec une facette, bien sûr. Si c'est une dent unitaire, c'est mieux qu'un bridge sur dent. Tôi biết là cái việc khống chế thuốc cắn trên một răng, trên điều trị một răng đơn lẻ bao giờ cũng đơn giản dễ dàng là Mais le pire- để đúng hơn là một khối Le pire, c'est quoi? không bình được. Le pire, c'est quoi? Một khối nhất là Alors, ce qui est le mieux, c'est l'appareil amovible face aux facettes. Parce que l'appareil amovible travaille à 60% trong trường moins hợp de tốt charge ấy, que les dents. thường là một cái trường hợp mà có gọi là có tiên lượng tốt ấy, thì sẽ là bề mặt xứ đối với cả một cái phục hình tháo lắp. Vous avez un compléio amovible face à des facettes du bas, par Ví exemple. dụ như là mặt xứ ở nhóm răng cửa Donc, trên maintenant, dưới faites-nous les facettes. và Hein. răng phía trên thì là răng phục hình tháo lắp. Mais vous avez des facettes du bas face à un bridge sur la fleur du haut, c'est très très dur. Nhưng mà nếu như chúng ta lại là mặt xứ ở nhóm răng từ trước đến dưới, nhưng mà phía trên thì lại là một khối phục hình ở trên anh long. Donc, vous voyez, il faut regarder ce qui fonctionne avec les facettes. Ensuite, vous avez ça, qui est possible aussi, c'est-à-dire vous collez la facette, à la fin du collage, malheur, il y a une fêlure qui apparaît dans la facette juste après le collage. Đây là ca mà sau khi mà bắn được cái bề mặt xứ lên trên rồi, bộ phận hiện tại phát hiện đường đất ở trong vật liệu. Juste au ras de la préparation, il y a une fêlure qui se met à pourrir. Nó bắt đầu có xuất hiện đường đất là gì? Ngay khi vừa mới gắn dính xong. Et là, les dents ont été rallongées, vous voyez, Và đây là răng đã bị kéo dài chiều cao răng lâm sàng, chiều cao răng lâm sàng. d'où ça vient. Và bây giờ ta thắc mắc là ở vì sao lại có xuất hiện cái nứt này? Ça sont des fêlures qui sont dues au fait que le composite de collage se rétracte en faisant sa polymérisation. C'est une contraction de prise. Và cái vết nứt này được giải thích là do vì cái sự co gót của cái vật liệu dùng làm bằng vật liệu dùng để làm sứ trong quá trình mà chúng ta tiến hành trùng hợp. Vous avez déjà observé un phénomène de composite. Chúng ta từng nhìn composite co gót rồi. Et si vous avez une paroi d'émail non soutenue, très fine et très haute, ça va casser la paroi parce que ça tire. Ví dụ như chúng ta bơm composite trên một cái bề mặt thẳng men không được nâng đỡ, thì khi người ta trùng hợp sau composite người ta thấy nó sự đứt vỡ co gót rồi đúng không? Khi mà mình làm composite mà trên là cái phúc hình composite chẳng hạn, mình làm cái thành nó quá mỏng, khi composite nó quá ngót thì mình trùng hợp sang có thể là kéo cái thành đấy nó gây gãy vỡ luôn. Donc si vous avez une facette simple comme ça sur une dent, il n'y a aucun risque. Le Nếu như chúng composite ta chỉ prend, có ça một tire vers cái la- bề mặt xứ đơn giản là chỉ ở mặt ngoài của răng thôi thì hầu như là không có chuyện gì xảy ra. Mais si vous avez une facette qui fait un recouvrement comme ça, il y a des contraintes dans le recouvrement et la céramique est tirée de manière un peu plus anarchique sur son Nhưng tour. khi mà chúng ta lại có một cái phục hình xứ mà nó bắt đầu có hiện tượng cái kiểu bao lấy cái răng, thì lúc mà sau khi trùng hợp sự co gót vật liệu là điều khác. Donc si vous avez sous-préparé côté palatin, c'est là où ça va casser. Đặc biệt là những ca mà nó phủ qua rìa cắn và xuống dưới tận gót răng. Si
Si vous avez une céramique de feldspatite, ça va casser plus que si c'est une masse. Và thầy nói là với cái sứ phê cổ điển thì thường sẽ xảy ra sự nứt vỡ từ bên trong và trở thành sự im mắc. Et si vous ne faites pas attention à la polymérisation, comment vous polymérisez, Luôn luôn chú ý quá trình vous pouvez accentuer le problème. Par và thường là những cái vấn đề nảy sinh trong quá trình phục hồi này. Par exemple, je prends ma fibre optique, j'ai ma dent qui est là, voilà ma facette. Je prends ma fibre optique et l'assistante elle met au milieu et elle reste. Ça Ví dụ dépend. như đấy trong quá trình đấy là bề mặt sứ, cái bánh giống như bề mặt sứ, còn cái chai nước thì giống như là cái ống đèn hình quang của chúng ta yêu cầu người trợ tá dí thẳng vào đó. Ce qui se passe, Thì người trợ tá sẽ chỉ les tractions de la colle, elles font comme ça. và đấy là cái sự mà co hấp vật liệu nó sẽ theo đúng cái hướng tay thì bóp, nó sẽ co vào trong cái phần trung tâm của cái đèn chiếu. Donc on ne commence jamais la polymérisation d'une facette devant au milieu. On commence derrière, Sau đó chúng ta en palatin. cho nên là bình thường khi chiếu đèn để tránh cái sự co hấp thì thì chúng ta nên chiếu từ sau trước. Comme ça plaque la facette par la colle qui tire vers le support. Như vậy thì cái hướng co hấp sẽ theo cái hướng đèn, nghĩa là nó sẽ kéo từ trước ra đằng sau. Et après, on revient en vestibulaire avec la fibre optique et on bouge très vite. Sau đó thì chúng ta chiếu đèn theo hướng đó, chúng ta chiếu đèn ra phía mặt phía tiền đình và xoay cái đèn theo hướng xoay nhé. On ne s'arrête pas sur un point parce que sinon ça tire. Không bao giờ để cho cái đèn chiếu tập trung vào một điểm. Okay. Donc ça s'appelle la soft polymérisation. On commence doucement à faire prendre le produit un peu partout, ça tire vers la norme. Et une fois que le produit a fait 50% de sa polymérisation, on peut revenir parce que les forces elles sont bloquées. Đấy là chúng ta luôn luôn di chuyển cái đèn như thế và đến khi mà chúng ta đến một thời gian mà chúng ta mà vật liệu đã Commencer à bloquer en palatin toujours, on bloque en palatin, deuxièmement, faire des mouvements rapides pour que la polymérisation se fasse en Như vậy tóm masse. lại, đối với việc chiếu đèn chúng ta sẽ bắt đầu từ một vòng đệm trước, rồi sau đó đi theo cái mặt ngoài, và trong quá trình mặt ngoài chúng ta phải liên tục di chuyển cái đèn đến khi vật liệu đông từ lúc khoảng 30% thì chúng ta mới bắt đầu thấy Thời gian thì chiếu nó khoảng 50%, thì lúc đấy mình có thể là tập trung vào từng điểm. Lúc đấy mình sẽ dừng lại để chiếu đèn theo từng điểm. Vì lúc đấy là vật liệu nó được trùng hợp, nó đã cứng rồi, nó đã cố định rồi, thì nó không ảnh hưởng đến cái sự co ngót nữa. Và khi đấy thì mình bắt đầu có thể tập trung là chiếu đèn từng điểm. La force de cohésion de la céramique reste annulée dans ces derrière à cette fonctionnalité, il y a la cohésion ronde de la céramique. C'est la base du collage. C'est ça qui a permis cette révolution de faire des préparations pelliculaires collées. Tức là cái việc mà dán dính của sứ feldspatite mà đã được xử lý bề mặt, đã được soi mòn cũng như là được xi đan với cái răng thì nó lớn hơn so với cái lực mà dán dính giữa cái dán dính men ngàm với cả cái lực mà tức là lực giữa dán men ngàm với lực của cái sứ. Cái này là các anh chị nhớ một tí nhá, vì như cái này có trong tách đấy. Cái phần mà tức là cái lực mà dán dính giữa sứ với răng thì nó sẽ lớn hơn cái lực dán dính giữa cái phần mà ranh giới men ngàm với cả cái sứ. Ça, c'est Van Merwijk. Van Merwijk est devenu belge. Il a travaillé beaucoup sur le collage. Dans les céramiques, on ne va utiliser, on l'a déjà dit, que les céramiques vitreuses, la colonne de gauche, soit les feldspatite, soit un presse Max taille, d'ici 4 litres. Voilà. On va laisser tomber l'alumine, on va laisser tomber Đấy la là buổi céramique, đầu on va người đã laisser- nói lại là chúng ta luôn luôn có cái sứ rộng này, và chúng ta chỉ có hai cái, một là sứ theo đuổi cổ điển, hai là sứ theo đuổi được làm rộng. Il faut savoir que ces céramiques vitreuses vont être traitées avec l'acide fluorhydrique de l'oxydane. Ça marche, acide fluorhydrique d'oxydane. Que l'alumine ici, cristalline, on peut aussi la traiter avec le sablage qui s'appelle Rocatec, mais qui est un dépôt qui se fait en plus et pas en moins. C'est en plus sur la céramique lumineuse. Donc,
vì Julien va vous expliquer le détail. cái hiện tại là chúng ta cũng chỉ dừng ở cái ceramic thôi, chỉ dừng lại ở cái sứ lỏng thôi. Cái quá trình mà xử lý bề mặt của chúng ta biết rõ. Trong khi đó cái sứ mà gọi là tinh thể hóa kia thì nó có cái hệ thống vô ca tích là hệ thống xử lý bề mặt chuyên nghiệp, chúng ta chưa hiểu rõ lắm về sứ đó, cho nên là cái gắn dính bề mặt của cái sứ đó. Il faut savoir que les zircones, elles, ne se traitent pas non plus au cathète, et donc il y a très peu de moyens de coller la zircone. Et la zircone, quand on dit on a des produits pour la coller, on va atteindre des forces de 10 mégapascales contre un collage à 40 ou 50 mégapascales. Pour la zircone, il y a des primeurs qu'on passe des fois qui sont indiqués pour augmenter le collage sur la zircone, mais on n'atteint que des valeurs de 10 mégapascales. Ví dụ như cái sứ zircon này á, do vì nó quá phụ thuộc rất là nhiều cái việc gắn dính của nó tốt hay không, là phụ thuộc việc xử lý mà có tốt hay không bằng system Covatex. Và cái thứ hai nữa là tuy ở trên thị trường có những cái primer ấy, nó quảng cáo là có thể tăng sự gắn dính về mặt zircon, nhưng mà thực ra ấy, nó cái mà nó tăng được chỉ khoảng 10 megapascal thôi. Trong khi đó để gắn dính tốt ấy, thì cái primer đấy phải đạt được cái đến 40-45 megapascal mà nếu như chưa có. Donc ce qu'il faut comprendre, c'est qu'il vaut mieux prendre une céramique qui en elle-même est assez fongible, même de la feldspatite, mais qui se colle très bien et qui va renforcer à la fois la norme et se renforcer par le collage à la norme. Và tối như anh Quang Thầy đã nói ạ, thà chúng ta chọn một cái sứ phenolphthaleate cổ điển, tuy là nó có dễ gây vỡ, nhưng một khi mà nó được gắn dính tốt trên một bề mặt nâng đỡ nó tốt, thì nghĩa là tất cả một hệ thống đấy đã được cố định, đã được hỗ trợ với nhau. De d'utiliser une céramique qui est très dure, de 200 mégapascales, mais qui ne peut pas se coller. Trong khi đó nếu như chúng ta sử dụng cái zircon đúng là nó rất là khỏe và nó chịu được cái lực nén tới 1200 megapascal, nhưng mà nó lại không gắn dính tốt ở một bề mặt nâng đỡ nó, thì cái vỡ vẫn xảy ra bình thường. Parce qu'il y a beaucoup de praticiens qui disent ah oui, mais moi je préfère prendre la zircone, c'est beaucoup plus solide. Mais c'est illusoire parce qu'on ne peut pas la coller. Elle va se décoller, les parois autour vont se Như moitié. là nhiều nha sĩ thì do vì họ cảm thấy là sứ zircon nó cứng chắc hơn hẳn sứ khác, họ thường thích sử dụng cái đó, nhưng mà thực ra nó không hề tốt khi mà nó không được và tính tốt. Le point le plus important, c'est la qualité du collage. C'est la garantie de bien coller Theo la tôi céramique. thì điều quan trọng nhất của cái việc gắn dính bằng sứ này chính là, và quan trọng nhất của việc sử dụng cái thùng sứ này là có sự gắn dính tốt với bề mặt. Au niveau des différents types de facettes, la plus classique, c'est celle qui est en rouge, c'est la technique de stratification, c'est une céramique feldspatite. Có rất là nhiều các loại sứ khác nhau, và loại sứ mà chúng ta vẫn quen dùng, mà chúng ta vẫn quen thử, chúng ta vẫn quen thuộc nhất hay sử dụng nhất chính là các loại sứ mà được bắt đấy. Là cái đầu tiên anh chị. Autrefois, on la faisait très souvent sur une matrice en platine pour l'ajustage. Thường là chúng ta sẽ làm ở trong xưởng trên cái mẫu thép ga đã có một cái matrice Une matrice de platine comme de l'or, qui est brunie sur le. làm ở trên một cái khung bằng kim loại quý á, rồi sau ta đắp sứ lên. Cette matrice était brunie sur le modèle positif, le die, et la Chúng puissance ta làm faisait đai, ça. có một cái quy trình của làm cái đắp sứ. Et après, tức là cái cùi kim loại, Cái cùi kim loại, nhưng cái cùi này là nó lại không phải cổ điển bằng, mà từ trước đến nay mọi người nó không phải bằng kim loại thông thường mà thường dùng là kim loại quý Có thể là vàng. Cũng có thể và là vàng. kim màu vàng kim là loại quý, platin. chỉ là cái quy trình đắp sứ thông thường. maintenant, les techniciens font sur duplicata en reversement. Làm duplicata rồi làm một bao các thứ ấy, để đổ sứ cho Et puis à l'opposé de la stratification, on a les techniques monolithiques ou monoblocs. loại sứ thứ hai là loại sứ mà được mài chỉnh, là được là thành phẩm của cả một cái khối sứ được mài chỉnh. Et en particulier une matrice Bigopla qui peut faire une circularité et injecter un seul matériau. Dạ, như hệ thống Ivocla này sẽ là làm cái phương pháp mà bơm sứ vào trong cái phần sáp được nấu trôi. Sứ đúc. Et puis il faut savoir qu'on peut faire des choses assez compliquées, c'est des doubles structures. On peut faire une cupule aux facettes
feldspathique, haute fusion, et monter dessus de la feldspathique basse fusion. On peut faire une cupule alumineuse, on a dit qu'il fallait pas une cupule alumineuse avec de la céramique stratifiée dessus. Et on peut faire une cupule en max, c'est esthétique. Còn cái thứ hai nữa là sự kết hợp của hai cái phương pháp này. Ví dụ như là chúng ta làm một cái ba, chúng ta làm một cái nền, cái vỏ trước bằng một các cái loại sứ đúc, sứ ép, và sau đó thì chúng ta mới bắt đầu đắp sứ lên bằng hai phương pháp. Donc, ces deux grandes techniques, c'est les céramiques stratifiées, les céramiques Chúng ta monolithiques. phải nhớ là có hai cái phương pháp là sứ cơ bản, một là sứ đắp, hai là sứ đúc từng khối, hoặc là sứ Et les techniques de double cupule sont un peu abandonnées. thường thì cái sự kết hợp giữa hai cái khối ấy thì không hay sử dụng, chỉ là sử dụng một là đắp, hai là đúc. Ici, les étapes d'une céramique feldstatique sur du picata réfractaire. Đây là phương pháp sử dụng đắp sứ. Le picata, au départ, est déshydraté, puis il est vitrifié, Đầu tiên là được lát hóa. puis on fait des cuissons successives avec les dentines et les émails. Bắt đầu đắp từng lớp sao cho nó có cái màu sắc cấu trúc tương đương Dạ, như dạ. là rồi đến men. À la fin, on va détruire le réfractaire par sablage. On va faire un Cuối cùng chúng sablage. ta bắt đầu xử lý toàn bộ bề mặt lẫn bóng bằng các loại thổi cát. Et on va obtenir les facettes qui sont livrées par le prothésiste sans le réfractaire. Và khi từ labo cho tới phòng khám thì chúng ta đã có một cái sứ hoàn toàn là giống như là cái sản phẩm của chúng ta. Le problème de cette technique, c'est que comme il n'y a plus de support réfractaire, si jamais le point de contact proximal entre les dents est trop faible, ou si jamais il faut rallonger la dent, on ne peut plus cuire, parce qu'on n'a plus de support. phương pháp đắp sứ. Bởi vì với cái phương pháp đắp sứ như thế này ấy, chúng ta đối với những răng mà mình đã cấu trúc quá nhiều, mất đi điểm chạm bằng bên, mất đi điểm tiếp xúc bằng bên, hoặc là mất đi rìa cắn quá nhiều ấy, thì chúng ta không thể Parce que le làm réfractaire cứng a một été cái détruit. sứ mà lớn ra quá, thì nó không còn có lợi suất nào nâng đỡ ở thế giới. Donc la technique traditionnelle stratifiée oblige à refaire la facette s'il y a un problème de réglage. Và với những cái sứ như thế này, nếu như mà có sai sót hỏng và bệnh nhân không đồng ý với cả cái quyền đấy thì chỉ có cái nhất là phải làm lại chứ không thể đắp thêm hay là sửa thêm được. Il faut que ça aille tout. Ça aille parfaitement. Nên là khi thử là nếu như mà không vừa lúc đấy chúng ta phải dừng lại ngay chứ không thể. La deuxième technique, facette double structure, Đây là phương pháp mà có sự kết hợp giữa đắp và đúc một khối. c'est faire une cupule. Ici, elle est en alumine. Đấy, chúng ta làm một củ trước bằng sứ đúc. Infiltré de verre, donc c'est la technique in céramique qui s'appelle. Alumine, infiltré de verre, Iseram, in céramique. Iseram. Duseram. In céramique. C'est plus très pratiqué maintenant, in céramique. In céramique. Infiltration de verre et cuisson de différentes couches. Des Ngoài giờ đắp manières sứ và sau đó bắt đầu nấu từng lớp một, từng lớp một. Đấy là phương pháp mà thông thường mình hay làm, cũng gần giống là cái cùi zirconia ấy. Zirconia sau đó thì technique. đắp lên. Troisième technique. Dạ, và phương pháp thứ ba, ép, sứ ép. Technique IMAX esthétique. Đây là sử dụng inox. Maquettage en cire. Dạ, chúng ta có thể nhìn thấy Et là mise en place de mình tissus phải sử dụng bằng sát chất, bằng chung mẫu sát chất, pressé, ép sứ. cutback du bord incisif, Bắt đầu stratification du bord. loại bỏ những cái phần sứ ở rìa cắn để trang trí lại cho nó giống như cái trang trí cách phần vĩ với sứ đắp. Et dernière possibilité, c'est de faire des Và cuối facettes. cùng là làm các cái mặt sứ này bằng phương pháp cách em. Des facettes par CFAO, 4 cam. On peut le faire avec le CEREC maintenant. Đây là phiên series 3. Dans des blocs de céramique vitreuse ou de céramique Chúng ta sẽ enrichie. có một khối sứ, Quelque chose qui s'améliore et qui sera de plus en plus possible. Alors, on va voir les différentes possibilités du collage. À gauche, la céramique, à droite, l'émail et la lentille. chúng ta sẽ so sánh các cái trường hợp có thể xảy ra trong quá trình gắn dính, so sánh giữa sứ và men ngà. Au milieu, la colle.
ở phía giữa màu xanh, màu vàng chúng ta thấy đấy là vật liệu gắn dính. Le premier protocole, qui est celui qu'on va vous apprendre, c'est côté céramique, sablage. Ở phía bên mặt sứ này là chỉ phía bên sứ này, chỗ này là sứ này, vật liệu gắn dính. Phía bên sứ là men nhà. Ở cái sứ thì sẽ có là xử lý về mặt thối cát, sử dụng axit chlorhydric hoặc là silan và kết hợp với cả cái chất tăng gắn dính về mặt adhesive. Côté de la dent, Ở phía bên răng on utilise ce qu'on appelle mordançage et rinçage, 3 étapes, mordançage et rinçage, 2 étapes. Xử lý về mặt men nhà và các cái vật liệu gắn dính ở đợt thứ 2 và đợt thứ 3. Soit dans la classification internationale, les MER, cette classification. Cái gì? Alors ça, c'est une classification de Michel Desgranges. Voilà. Alors, MER3 et MER2, ça correspond aux 4e génération d'adhésifs. Là chính là adhesive ở thế hệ thứ 2 và thế hệ thứ 3. Là trong cái C'est-à-dire, keo dán. c'est-à-dire, adhesive. c'est-à-dire, je vous explique. Theo dáng đấy. Vous attaquez l'émail et la dentine à acide phosphorique, c'est mordançage, vous rincez, rinçage, mordançage et rinçage, et vous avez 2 flacons après, ou un flacon de produit. Si vous avez 2 flacons, il y a un primeur du profil, plus un adhésif, pour faux. Si vous avez qu'un flacon, les 2 produits sont mélangés. C'est la 5e génération. 4e génération, il y a 2 flacons. 5e génération, il n'y a plus qu'un flacon. Et toujours avec l'acide phosphorique. Giống như là chúng ta biết khi mà chúng ta gắn dính bằng composite ạ, thì chúng ta bao giờ có xử lý bằng axit trước, rồi sau đó bắt đầu tiến hành có đầu tiên là etching, sau đến bonding, xong chúng ta bắt đầu gắn dính vào. Nhưng mà ở đây nó có nhiều các thế hệ gắn dính khác nhau. Ví dụ như là có những cái vật liệu nó không cần đòi hỏi etching mà cũng thể gắn dính ngay bằng bonding, hoặc nó chỉ đòi hỏi etching mà không cần bonding. Thì đấy là những thế hệ nó có tất cả đến thời điểm hiện tại ở trên hệ thống của Pháp có 5 thế hệ. Thế hệ cuối cùng là không cần bonding, không cần etching mà chỉ cần một flacon, là chỉ cần một giọt vật liệu duy nhất là có thể lập tức đắp composite hoặc là cái vật liệu gắn dính bên rồi. Cái đấy nó gọi là 2 trong 1 hay là 3 trong 1? Đấy ạ, 3 trong 1. cái Cái năm, thế hệ năm là 3 trong 3 trong 1. Thì ở bên đấy thì họ còn thứ On va hai y revenir. đấy là On va dans le détail. Julien va bây revenir. giờ nó thì tí nữa thì Julien sẽ Là, c'est juste le plan. Cái này là để phụ thuộc vào vật liệu gắn dính này. Ça, c'est le plan et Julien va dans le détail. C'est pour la sáng nay chúng ta sẽ nói rõ về cái phần sử dụng các vật liệu gắn dính. Entre les deux, pardon, entre les deux, ici, ok, entre les deux, vous avez ce qu'on appelle la colle, qui est le produit composite Sau qu'on khi xử appelle lý xong về mặt composite, sứ, sau khi xử lý xong về mặt men nhà thì chúng ta sẽ sử dụng cái vật liệu qui est un composite IGMA, c'est-à-dire le même composite que pour les obturations, mais qui est plus fluide. C'est un flot. ở đây là sử dụng composite XGMA, nó giống như là composite chúng ta dùng để hàn răng nhưng mà nó lỏng hơn rất nhiều. Il est microchargé, il Nó peut có être cái hạt siêu nhỏ, ou photo ou dual. nó có thể là quang trường hợp hoặc khóa trường hợp. Pour les facettes, on peut très bien travailler en photo parce que la facette est fine. Deuxième protocole, sablage de la pièce céramique. Và thứ hai Et là, on peut faire un traitement tribochimique au silicate. C'est un traitement par sablage réactif xử lý về mặt sứ được bằng cách thổi cát, sử dụng các cái qui va permettre de déposer des molécules à la surface de la céramique qui vont se lier à l'alcool. xử lý bằng vật liệu hóa học. Donc c'est un Tác động traitement kép và tác động 3 hoặc xử lý bằng silicat hoặc xử lý bằng silan. C'est un traitement qui est réservé aux céramiques qui ne peuvent pas se coller par l'acide fluorique. Những cái việc sử dụng xử lý bề mặt mà có tác động hóa học 3, tác động hóa học 3 này á, thì là sử dụng cho các cái vật liệu sứ mà không thể xử lý bề mặt bằng các loại axit thông thường. C'est-à-dire l'alumine, Như là sứ mà có nền là alumin như mình vừa nói. la zircone pourrait être traitée au Rocatec, mais on déconseille de le faire parce que le sablage abîme la zircone. Thầy bảo ở đây là không nên xử lý bề mặt sứ zircon bằng cái sapla vì nó có thể làm hỏng các bề mặt sứ.
bằng thủy cát thì nó sẽ làm hỏng rất nhiều sứ. Ça fait un changement de la phase cristalline de la Bởi zircone. vì nó làm thay đổi cấu trúc tinh thể của cái bề mặt. On dit que c'est dangereux. On dit que c'est dangereux. Họ nói là và họ nói là như thế là nguy hiểm cho cái sự bền vững của cái mình chúng ta sử dụng. Tức là với sứ zircon Ce sablage il est destiné surtout aux đối với métaux. Zico ạ. thầy nói là với sứ zircon Mà cái phích Thì thổi không cát này dùng thường cát. là được dùng để xử lý bề mặt các loại dùng bề mặt kim loại. Troisième moyen de coller, c'est sablage et colle auto-adhésive, ce qu'on appelle les relais Maxem, Relaix, Unicem, Taxem. Tout ce qui est en SEM, c'est Các des bên colles Max M auto-adhésives. cái hệ thống số Max M thì nó sẽ được xử lý bề mặt hoàn toàn bằng thổi sắt, thổi cát. C'est des colles auto-adhésives, c'est-à-dire on dit que dans la colle, il y a des molécules qui permettent d'avoir de l'adhésion aux différents Và supports. đây và ở đây thì họ sẽ gắn dính cái túi móc và cái hệ thống số Max M này với cả cái côn và với cả cái chất keo tự động gắn dính. Mais em là faites cái très gì? attention, parce que ça, c'est pas bon pour phải effacer. em Ça, c'est pas bon pour effacer. em hỏi thầy xem sứ mắc em là gì Ờ, em mắc En fait, le secret, c'est IMAX ou IMAX. Chính là IMAX. C'est le branche, comment c'est? Le nom? Là, on parle de. Je dis. Là, la ceramique, peu importe laquelle si je fais une couronne en IMAX, je peux dire je la colle avec le Maxem, le Relaix. Maxem, c'est Caire, Relaix Unicem, c'est 3M, Ketaxem, je sais plus qui c'est Tất cả Ketaxem. đều chỉ là cái tên thương mại thì thầy cũng không nhớ rõ lắm, nhưng mà nói chung chúng ta sẽ có 3 cái kiểu sứ và được xử lý với 3 cách khác nhau về bề mặt. Troisième aspect, c'est Relaix Unicem. sứ là phải sổ nó phải xử lý Il y a plein de marques. Les fabricants font Có rất là nhiều hãng mà bản thân thầy không thể nói rõ được, nhưng mà mình sẽ có 3 cái kiểu sứ được xử lý với 3 cách khác nhau về bề mặt. Như là Mais cái loại ces ciments auto-adhésifs ne sont pas valables pour effacer, parce que les forces de collage sont autour de 10 MW. Và cũng như thầy đã nói là những cái chất keo gắn dính mà gọi là tự động gắn dính không cần phải xử lý bề mặt thì hầu như là không nên sử dụng, tại vì nó không thể đạt được cái độ gắn dính chịu được đến 40-45 MPa như chúng ta mong muốn, mà nó chỉ cùng lắm là củng cố được khoảng 10 MPa thôi. anh Donc ça, c'est réservé aux anh courants. hỏi thầy Thông thường thì những cái gọi là keo tự gắn dính thì thường được sử dụng cho những cái chùm thông thường, chùm truyền thống. L'impression. Oui. anh hỏi thầy là chỉ cần chỉ rõ cái là hiện nay ở thị trường của mình có 2 loại sứ đúng không? Thứ nhất là sứ Zico, anh em biết rồi đúng không? Lại sứ thứ hai là sứ mà IMAX hoặc là sứ Fempat là nghề, tức là sứ có thủy tinh và không có thủy tinh, tức là có thủy tinh và sứ tinh thể. Vậy thì khi mà xử lý bề mặt bằng sứ thủy tinh thì mình dùng là axit fluorhydric, ấy là một. Thứ hai nữa là vậy thì còn cái sứ mà Zico ấy, thì mình xử lý bằng cái gì? Cái acid ban cái ribosinic ấy. Tên này nói xong bạn Zircon chính là loại thứ hai, Zircon là loại thứ hai, cái là có thể xử lý bề mặt bằng thổi cát, hoặc là xử lý bề mặt bằng cái không thổi cát nhưng mà thổi cát chỉ dùng cho ceramic alumin, tức là cái kim loại thôi, nền kim loại thôi. Còn lại cái zircon là không thổi cát nhưng mà mình vẫn dùng cái axit, cái bàn tác động Fluorhydric. không ribosinic kìa. Zircon cũng không dùng axit luôn. Zico không dùng được axit bởi vì nó không có tác dụng luôn. Anh đã đọc tài liệu thì nếu Zico mà dùng axit nó làm bẩn bề mặt và lại còn Dạ không, nhưng mà đấy thì thầy nói là cái mà sử dụng bằng hóa học ba tác động ấy thì chính là dùng để xử lý Zircon, thì nó nóng có đấy ạ. Vous inquiétez pas, Julien va expliquer tout le détail. Thì anh C'est le plan. Thế là thầy sẽ C'est juste nó un là sẽ plan. đi vào chi tiết của từng cái On va dans le détail. Dernier protocole qui est aussi un collage, c'est de sabler la céramique, utiliser un verre ionomère indiqué. Liệu sử thứ tư cũng được xử lý về mặt bằng thổi cát, gắn dính bằng keo ve bằng cái keo gắn dính thủy tinh. Je pense au Fujiplus qui est très connu de GC. Ví dụ như Fujifilm, đây chúng ta sử dụng gắn dính bằng Fujifilm. Et sur les tissus durs, on passe de l'acide polyacrylique qui va permettre de baisser la tension superficielle pour le collage au verre ionomère.
và xử lý bề mặt bên ngoài bằng axit polyacrylic để làm giảm cái trương lực trong bề mặt. Là, c'est pareil, les forces de collage sont très basses, 10 MPa. Donc c'est réservé aux couronnes. Và đấy, như chúng ta nói cũng chỉ twist cái gọi là xi măng thủy tinh đấy thì nó cũng chỉ có lực cấn 10 MPa thôi, rất là yếu. Donc on enlève ça pour les facettes, on enlève ça pour les facettes avant. Như vậy thì loại hai cái cuối cùng ra do vì là có cái lực cấn dính bề mặt chỉ khoảng 10 MPa. Il nous reste les deux voies qui ont été évoquées. La première pour les céramiques qui sont sensibles à la sulfurerie, la deuxième pour les céramiques qui sont insensibles à la sulfurerie. Đấy ạ, thì chưa ta bây giờ thì nói tóm lại rõ ràng là chúng ta sẽ chỉ chú ý đến hai cái phương pháp gắn dính với loại sứ. Một là bề mặt sứ có thể xử lý bằng thuần cát và axit, hai là bề mặt sứ không thể xử lý bằng thuần cát và axit. Voilà, on fait une petite pause de 5 minutes et Julien reprend la deuxième partie de détail de tous ces 15 phút protocoles. chúng ta sẽ quay lại. 5 minutes. Cà phê nào.